5 loài động vật có thể đánh bại cá voi sát thủ. Cá voi sát thủ là động vật săn mồi đứng đầu chuỗi thức ăn, không có động vật nào săn cá hổ kinh ngoại trừ con người. Tuy nhiên, có một số loài vật có thể giết chết hoặc ít nhất là khiến cá voi sát thủ phải e ngại. Cá voi sát thủ không sợ bất cứ điều gì và có thể ăn mọi thứ trong môi trường sống của chúng, từ cá cho đến cá voi. Cá voi sát thủ là thành viên lớn nhất còn tồn tại của họ cá heo. Con đực thường dài từ 6 đến 8 mét và nặng hơn 6 tấn. Chúng có tính xã hội cao, sống thành từng bầy tương tự như bầy sói và rất thông minh. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi những con cá hổ kình này bơi một mình? Hãy cùng kênh Động vật Facts điểm mặt chỉ tên 5 loài vật có thể đánh bại cá voi sát thủ. 5. Mực khổng lồ. Cá voi sát thủ không phải là thợ lặn sâu, chúng thích vùng nước nông, có ánh nắng mặt trời, nơi hầu hết các loài thú biển tồn tại. Mực khổng lồ là sinh vật sống dưới đáy vực thẳm, hiếm khi lên đến độ sâu nơi cá voi sát thủ sinh sống. Tuy nhiên, mực khổng lồ có thể nổi lên trên bề mặt nước biển. Một số trường hợp đã được ghi lại bởi các thủy thủ, và có thể một con cá voi sát thủ sẽ vô tình bắt gặp khi con mực nổi lên trên mặt nước. Vì cá hổ kình là loài thú thông minh và tò mò bẩm sinh, nó có thể sẽ tiếp cận con mực, và con mực có thể sẽ tìm cách tự vệ trước sự đe dọa của cá hổ kình, dẫn đến một trận chiến. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có báo cáo nào ghi nhận về một cuộc chiến như vậy, và những con mực khổng lồ thường không xuất hiện trên bề mặt nước nếu chúng khỏe mạnh. Vì vậy, dù có thể xảy ra, nhưng mình không nghĩ rằng mực khổng lồ và cá hổ kình sẽ có trận chiến nảy lửa giống như trận chiến huyền thoại giữa mực với cá nhà táng. Nhưng nếu trận chiến đó xảy ra, bạn hãy nghĩ đến một con mực dài 14 mét đang dùng xúc tu sắc bén bám vào một con cá voi sát thủ. Mình nghĩ đến một lúc nào đó cá voi sát thủ sẽ bỏ cuộc và để yên cho con mực. 4. Cá mập trắng lớn. Orca vượt trội cá mập trắng cả về kích thước và trí thông minh. Ngoài ra, chúng còn chủ yếu đi theo nhóm. Một con cá mập trắng lớn có thể đánh đuổi một con orca trên lý thuyết, nhưng tỷ lệ phần trăm nó có thể thành công là cực kỳ nhỏ. Có lẽ cơ hội của nó sẽ tăng lên đáng kể nếu cá voi sát thủ ở một mình và nếu cá hổ kình có kích thước nhỏ hơn bằng với con cá mập trắng. Nếu tính đến con trưởng thành, cá voi sát thủ cái trưởng thành nặng từ 3 đến 4 tấn. Con cá mập trắng cái trưởng thành nặng từ 700 kg đến 1,1 tấn. Nó vẫn khá nhỏ so với đối thủ của mình. Tuy nhiên, cá mập trắng được biết là có thể phát triển đến chiều dài 6,1 m và nặng 2 tấn. Mình nghĩ rằng khi nó ở kích thước này thì nó có thể đánh bại một con cá hổ kình cái nặng 3 tấn. Ngoài ra, cá mập trắng lớn cũng có thể giết chết một con orca ốm yếu hoặc còn non. Những con cá mập trắng lớn thường chỉ ăn các loài động vật biển lớn như cá voi và cá hổ kình nếu chúng bị ốm hoặc đã chết. Cá mập trắng có bộ hàm đồ sộ và răng cưa sắc bén, có thể xé thịt hiệu quả hơn răng của orca. Orca thì nặng hơn, nhanh hơn và thông minh hơn. Nhưng điều đó không có nghĩa là cá mập trắng lớn hoàn toàn không có cơ hội nào. Với một cái hàm nguy hiểm như vậy, hãy nghĩ xem điều gì sẽ xảy ra nếu con orca mắc lỗi và bị cá mập cắn phải. Trên lý thuyết, cá mập trắng vẫn có thể giết cá voi sát thủ nếu sự chênh lệch kích thước không quá lớn và cá hổ kình thì đi một mình. Dù sao thì xác suất để hai điều này xảy ra cùng lúc là rất thấp. 3. Cá voi xanh. Cá voi xanh là loài động vật lớn nhất từng sống trên trái đất. Loài thú có vú biển tuyệt đẹp này di chuyển khắp các đại dương. Chúng có thể đạt chiều dài lên tới 30 m và nặng 200 tấn. Riêng chiếc lưỡi của chúng có thể nặng ngang với một con voi. Rất hiếm khi cá hổ kình đi săn cá voi xanh. Tuy nhiên, nếu chúng cực kỳ đói, chúng sẽ có thể làm vậy nhưng sẽ đi săn với cả bầy, vì một con sẽ không bao giờ đủ để làm nên chuyện. Ở chiều ngược lại, cá voi xanh sử dụng chiếc đuôi to khỏe đập lên đập xuống để tấn công cá hổ kình. Cá voi xanh hầu như không có động vật ăn thịt vì kích thước của nó quá lớn, lớp da quá dày và cơ thể quá khỏe. Tuy nhiên, cá hổ kình được biết đến là có thể giết cá voi xanh vị thành niên. Khi nói đến con trưởng thành, có ít nhất một trường hợp được ghi lại về một bầy orca tấn công một con cá voi trưởng thành cỡ trung bình. Bầy orca đã thất bại trong trường hợp đó, nhưng chúng vẫn tiếp tục như thể chúng biết những gì mình đang làm và đã làm trước đây. Cá voi xanh trưởng thành rất lớn và cần rất nhiều con orca để đánh bại được nó. Ngay cả khi đó, các nhà khoa học vẫn tỏ ra nghi ngờ về việc liệu cá voi sát thủ có thể đánh hạ những con cá voi trưởng thành hay không. Có một trường hợp một siêu tổ hợp gồm 29 con cá hổ kình đã săn một con cá voi xanh nặng 30 tấn dài 18 m.
Con cá voi này còn nhỏ và đã yếu đi vì bệnh tật. Không có cách nào Oscar có thể giết một con cá voi xanh trưởng thành khỏe mạnh cả. Vì vậy, do kích thước quá khủng nên một con cá voi xanh có thể đánh bại một con cá voi sát thủ. Trên thực tế, nó thậm chí có thể làm cá hổ kình bị thương bằng chiếc đuôi siêu khỏe. 2. Cá voi lưng gù. Cá voi lưng gù là loài động vật rất thú vị vì chúng được biết đến là sẽ bảo vệ hầu hết mọi loài vật bị cá voi sát thủ tấn công. Chính xác lý do tại sao chúng làm điều này thì không được biết. Một số giả thuyết cho rằng đó là do cá voi lưng gù muốn vậy, hoặc có thể là do tiếng ồn mà lũ cá voi sát thủ phát ra khi săn mồi. Người ta đã quan sát thấy những con cá voi lưng gù đánh trả lại cá hổ kình có vết sẹo do bị cá voi sát thủ tấn công. Vì vậy có lẽ những con cá voi nhớ lại những gì cá hổ kình đã làm với chúng và không muốn nó xảy ra với loài khác. Những con cá voi lưng gù biết sự lộng hành của cá hổ kình và sẽ không cho phép một con vật khác, bất kể loài nào, bị làm hại. Cá voi lưng gù sẽ ráo riết đuổi theo bất kỳ con ốc ca nào mà chúng thấy đang ăn hoặc săn mồi. Với kích thước lớn hơn nhiều so với cá voi sát thủ, ngay cả trong cuộc đối đầu 1 chọi 1, cá voi lưng gù vẫn tỏ ra rất hung dữ với cá voi sát thủ. Vì vậy, ngay cả khi nó không thể giết một con ốc ca, nó chắc chắn sẽ có thể đuổi cá hổ kình đi, rống lên thật to để xua đuổi chúng. 1. Cá nhà táng. Một con cá nhà táng đực trong thời kỳ đỉnh cao sức mạnh sẽ quá to lớn, quá khó đoán và quá hung dữ so với một con cá voi sát thủ. Một con cá nhà táng cái chỉ nặng bằng 1/3 con đực và dựa trên những trận chiến được báo cáo, phải mất một nỗ lực đáng kể từ một bầy ốc ca mới có thể đưa chỉ một con cá nhà táng cái ra khỏi bầy của chúng. Đây là lý do tại sao khi cá voi sát thủ muốn tấn công cá nhà táng, chúng sẽ làm điều đó dựa trên sức mạnh bầy đàn của mình. Những con cá nhà táng đực sống một mình đã được quan sát thấy là tấn công và đe dọa cả bầy cá voi sát thủ trong các trường hợp cạnh tranh về thức ăn. Một sự cố được quay lại từ một chiếc tàu đánh cá bằng lưới rà. Một bầy ốc ca đang cố gắng thu nhặt cá một cách có hệ thống dựa trên lưới của tàu đánh cá. Bỗng một con cá nhà táng đực xuất hiện liên tục đuổi theo bầy cá hổ kình nhằm xua đuổi chúng. Các thủy thủ tàu phỏng đoán rằng con cá nhà táng đang cố gắng tiếp cận số cá dưới tàu để ăn. Những con ốc ca điều chỉnh cái đuôi hướng ra ngoài và vỗ xuống để phòng thủ chống lại cá nhà táng đực, tương tự như cách những con cá nhà táng cái sử dụng để chống lại chính bầy cá voi sát thủ. Khi cá nhà táng bị tấn công, chúng thường tạo thành một hình bánh xe với đầu hướng vào trong và đuôi hướng ra ngoài. Khi ở trong đội hình này, chúng đập nước bằng chiếc đuôi khổng lồ của mình để cố gắng xua đuổi những kẻ tấn công. Những con cá voi sát thủ phải hết sức cẩn thận khi ở xung quanh những con cá nhà táng đang bị kích động, vì một cú đập từ chiếc đuôi đó có thể gây nguy hiểm đến tính mạng của chúng. Video của kênh Động vật Facts hôm nay đến đây là hết. Nếu các bạn yêu thích khám phá thế giới động vật, đừng quên bấm đăng ký kênh nhé. Xin chào tạm biệt.